Đường sắt tốc độ cao Bắc Nam khởi công 2026, 60 tỷ đô la Mỹ. Đây là một siêu dự án lớn và được thực hiện rất nhanh. Nhanh đến mức khiến nhiều người cũng phải nhấn mạnh vào những sự quyết liệt. Nhanh đến mức nhiều người rất háo hức. Đây là dự án lớn nhất lịch sử Việt Nam và nó sẽ được khởi công nhanh đến mức nào so với những dự án khác trên thế giới thì họ thực hiện ra sao? Chào mừng đến với câu chuyện ngày hôm nay. Trước hết, cần nói rõ một điều, chưa từng có một dự án nào ở Việt Nam so được về quy mô với đường sắt tốc độ cao Bắc Nam. Chiều dài hơn 1.500 km, chạy xuyên suốt từ Bắc vào Nam, đi qua những tỉnh, thành phố lớn nhất của cả nước. Tổng vốn đầu tư sơ bộ khoảng 1,7 triệu tỷ đồng. Một con số đọc lên thì chắc là khó ai hình dung nổi, và nó tương đương với hơn 67 tỷ đô la Mỹ, tức là lớn hơn GDP của nhiều quốc gia cỡ nhỏ và trung bình. Con số này cũng đủ để xây hàng chục sân bay quốc tế, hàng nghìn km đường cao tốc hoặc là tái cấu trúc toàn bộ hệ thống giao thông quốc gia. Nhìn chung thì đó là một số tiền rất lớn. Nhưng điều khiến dự án này khác biệt không chỉ nằm ở tiền, nó nằm ở tham vọng. Lần đầu tiên Việt Nam không chỉ nói về mở rộng, về nâng cấp hay là vá víu hạ tầng cũ, mà chúng ta tạo ra một trục giao thông hoàn toàn mới với công nghệ, tư duy và tầm nhìn vượt khỏi khuôn khổ quen thuộc. Nếu đường cao tốc bình thường ở trên bộ là để ô tô chạy nhanh hơn, thì đường sắt tốc độ cao là để tái cấu trúc cách người Việt di chuyển, sinh sống và làm ăn trong rất nhiều thập kỷ tới. Vì sao tiến độ mà đường sắt tốc độ cao Bắc Nam thực hiện lại nhanh đến như vậy? Thì chúng ta hãy xem qua một vài điều. Đó là một trong những câu hỏi lớn nhất người ta quan tâm. Bây giờ thì không còn quan tâm là có làm hay không, mà là vì sao lại làm nhanh như thế. Bởi nếu nhìn lại lịch sử, hạ tầng lớn ở Việt Nam thường làm tương đối chậm. Một tuyến metro chạy ngay trong thành phố có thể mất cả chục năm, từ lúc vẽ trên giấy đến khi chạy được vài cây số. Một dự án đường cao tốc xét theo tiêu chuẩn cũ có lẽ cũng phải mất rất lâu để chuẩn bị. Nhưng lần này mọi thứ đã diễn ra một cách rất nhanh và thần tốc. Từ lúc chủ trương đầu tư được thông qua đến khi đặt mục tiêu khởi công cuối năm 2026, khoảng thời gian chuẩn bị chỉ tính bằng vài năm. Với quy mô của dự án, đây là một tốc độ đáng kinh ngạc. Lý do thì nằm ở bối cảnh Việt Nam đang ở một giai đoạn rất đặc biệt. Việt Nam chúng ta có nhu cầu tăng trưởng cao, có hạ tầng truyền thống đã chạm ngưỡng chịu đựng, và quan trọng nhất là ý chí, tất cả đều đang hội tụ. Khi chúng ta đã xác định đây là trục xương sống của quốc gia, mọi thứ phía sau sẽ chạy theo. Đây không phải là làm hạ tầng từ từ cho chắc, mà là phải làm nhanh, làm thần tốc để không lỡ nhịp phát triển. Vậy tốc độ thi công này thì cái gì là khó nhất? Đó có phải là bài toán công nghệ hay không? Nghe nói đến đường sắt tốc độ cao, nhiều người nghĩ ngay đến công nghệ, tức là tàu chạy bao nhiêu km, dùng công nghệ của Nhật, của châu Âu, dây như thế nào, tín hiệu ra sao, hay công nghệ của một nước nào đó. Nhưng thực tế đó lại không hẳn là điểm khó nhất. Điểm khó nhất nằm ở những thứ rất đời thường, đó là đất đai, con người và mặt bằng. Một tuyến đường dài hơn 1.500 km, đồng nghĩa với hàng trăm nghìn hộ dân bị ảnh hưởng trực tiếp hoặc gián tiếp. Chỉ cần một khâu giải phóng mặt bằng chậm, cả dự án có thể trượt tiến độ hàng năm. Chỉ cần một nút thắt về di rời, điện, nước, viễn thông gặp vấn đề gì đó thì mọi kế hoạch thi công sẽ bị kéo dài. Chính vì vậy người ta liên tục nhấn mạnh giải phóng mặt bằng chính là then chốt, không phải nói cho có. Câu chuyện giải phóng mặt bằng lần này chắc chắn sẽ được thực hiện một cách nhanh chóng và gọn gàng. Mọi thứ đang diễn ra rất nhanh, và để công bằng hãy nhìn ra thế giới. Để công bằng hãy xem thế giới người ta làm như thế nào. Ta không thể so sánh đường sắt tốc độ cao Bắc Nam của Việt Nam với một tuyến ngắn vài trăm km. Thước đo đúng phải là những hành lang dài trên 1.000 km, tức là cùng cấp độ xương sống quốc gia, cùng một độ khó như nhau, cùng một khoảng cách gần giống nhau. Và khi đặt lên bàn cân như vậy, câu chuyện về tốc độ thi công và sự chuẩn bị sẽ trở nên rất thú vị. Hãy so với những nước đã từng làm trước đó. Đầu tiên hãy nói về Nhật Bản. Nhật Bản đã mất hàng chục năm để hoàn thiện trục dài tương đương. Vì nếu xét về chiều dài, trục Tokyo Fukuoka trong hệ thống Shinkansen là ví dụ gần nhất. Tuyến này dài khoảng 1.200 km, tức là ngắn hơn trục Bắc Nam của Việt Nam khoảng 300 km. Nhưng điều đáng nói nằm ở thời gian. Nhật Bản không xây toàn bộ trục này trong một giai đoạn liên tục. Họ chia nhỏ thành nhiều tuyến. Nào là Tokaido, Sanyo, rồi đến Kyushu và những tuyến khác. Từ khi tuyến đầu tiên khởi công cuối những năm 1950 cho đến khi trục dài gần hoàn chỉnh, Nhật mất hơn 40 năm. Nói cách khác, Nhật không coi đây là một đại dự án quốc gia trong một đời, mà làm chuỗi dự án nối tiếp qua nhiều thế hệ. Tốc độ chậm, nhưng mỗi bước đi đều chắc chắn, công nghệ hoàn thiện dần và xã hội có thời gian để thích nghi. Nếu đặt Việt Nam bên cạnh Nhật Bản, sự khác biệt rất rõ. Việt Nam muốn làm điều mà Nhật làm mất 40 năm trong một khung thời gian Việt Nam làm ngắn hơn rất nhiều. Về Pháp thì sao?
Hệ thống TGV của Pháp nổi tiếng, nhưng thực tế không có một tuyến TGV đơn lẻ nào dài tới 1.500 km. Trục Bắc Nam của Pháp, nếu tính cả mạng lưới TGV nối Paris với Lyon, Marseille, Bordeaux, Lille, được hình thành bằng nhiều đoạn rời rạc, triển khai trong khoảng 30 năm. Mỗi tuyến thường dài từ 300 đến 600 cây số, làm xong thì mới mở tiếp. Pháp chưa bao giờ đặt mục tiêu xây một tuyến xuyên quốc gia dài hơn 1.000 km và khởi công gần như đồng loạt. Lý do không phải vì họ không đủ tiền hay công nghệ, mà vì mô hình quản trị châu Âu không cho phép tốc độ quá cao. Tranh luận xã hội, phản biện môi trường và pháp lý đất đai đều kéo dài. So với Pháp, Việt Nam đang đi theo con đường hoàn toàn khác, gom toàn bộ chiều dài vào một dự án thống nhất thay vì chia nhỏ thành nhiều dự án kéo dài hàng thập kỷ. Và nếu tìm trên thế giới một ví dụ thực sự tương đương về độ dài và cách làm thì chỉ có Trung Quốc mà thôi. Trục Bắc Nam của Trung Quốc, cụ thể ví dụ như là Bắc Kinh, Quảng Châu, thuộc mạng lưới đường sắt cao tốc của Trung Quốc, dài khoảng 2.300 km, tức là còn dài hơn tuyến Bắc Nam của Việt Nam. Điều đáng chú ý ở đây là gì? Đó là Trung Quốc bắt đầu tăng tốc mạnh từ sau năm 2008. Họ chỉ mất hơn 10 năm để hoàn thiện trục dài trên 2.000 km. Đây là tốc độ mà trước đó thế giới gần như chưa từng chứng kiến. Nhưng cái giá đi kèm đó là mức độ huy động quyền lực nhà nước, vốn và nguồn lực xã hội cực lớn, cùng khả năng chấp nhận xáo trộn cao trong thời gian ngắn hạn. Khi so với Trung Quốc, có thể nói rằng Việt Nam đang đặt mình vào đẳng cấp bài toán mà trước đây chỉ Trung Quốc mới dám làm. Điều này cho thấy một thực tế rất rõ. Việt Nam không chọn con đường chậm mà an toàn kiểu Nhật, Pháp, mà cũng chưa có quyền lực tập trung như Trung Quốc. Việt Nam đang đi trên một sợi dây hẹp ở giữa, vừa muốn nhanh, vừa buộc phải giữ sự đồng thuận và cân bằng. Vậy là chúng ta mới thấy như thế này. Nếu mà so với Nhật hay là Pháp thì Việt Nam rất nhanh. Nhưng nếu so với Trung Quốc, quốc gia duy nhất từng làm một trục dài hơn 1.500 km trong thời gian ngắn, thì Việt Nam chỉ đang học hỏi cách tăng tốc. Vấn đề sống còn không phải là độ dài hay là mốc khởi công, mà là câu hỏi: liệu Việt Nam có đủ khả năng để duy trì tốc độ cao trong suốt chiều dài hơn 1.500 km hay chỉ làm nhanh trong vài trăm km đầu tiên? Câu trả lời đó mới là thứ sẽ quyết định đường sắt tốc độ cao Bắc Nam trở thành biểu tượng thế kỷ hay là một giấc mơ lớn nhất từng được khởi công. Mở rộng câu chuyện, nếu chỉ nhìn vào tốc độ tàu chạy, bạn sẽ bỏ lỡ ý nghĩa lớn nhất của đường sắt tốc độ cao Bắc Nam. Tầm vóc của nó nằm ở chỗ, lần đầu tiên, Việt Nam có một trục giao thông cho phép những khoảng cách xa được nối với nhau. Điều này không chỉ thay đổi cách đi lại mà còn thay đổi cách con người chọn nơi sống, nơi làm việc và nơi đầu tư. Khi di chuyển trở nên nhanh hơn, ổn định hơn, các thành phố không bị bó buộc trong vai trò là trung tâm hay là vệ tinh, không có chỗ nào là trung tâm, không có chỗ nào là vệ tinh quá. Cả giải đất hình chữ S có cơ hội phân tán dân cư, phân bố dân cư đồng đều hơn, nguồn lực và cơ hội phát triển cũng đều hơn. Ở cách nhìn này, đường sắt tốc độ cao không đơn thuần là công trình giao thông mà là nơi tái thiết không gian kinh tế của quốc gia. Quay trở lại câu hỏi ban đầu, liệu làm như vậy có quá nhanh hay không? Câu trả lời là nhanh, nhưng tất cả đều đã có kế hoạch. Nếu chậm thêm 10 đến 15 năm, chi phí chắc chắn sẽ đội lên, cơ hội sẽ trôi qua và hạ tầng cũ tiếp tục kìm chân sự phát triển. Nhưng nhanh cũng đồng nghĩa với những câu chuyện cần phải xử lý. Nào là quản lý, nào là phối hợp, nào là chất lượng. Bởi vậy thách thức lớn nhất của dự án này không nằm ở việc có khởi công đúng hạn hay không, mà liệu tốc độ có đi cùng với độ chắc chắn của nó hay không. Cuối cùng, cần nhìn đường sắt tốc độ cao Bắc Nam bằng con mắt dài hạn hơn những con số tiến độ. Liệu Việt Nam có đủ bản lĩnh để đi nhanh mà vẫn đi chắc và đủ kiên nhẫn để theo đuổi một giấc mơ kéo dài cả thế kỷ? Nếu có, đường sắt tốc độ cao Bắc Nam sẽ không chỉ là công trình lớn nhất lịch sử Việt Nam mà còn là dấu mốc cho thấy đất nước đã sẵn sàng vươn mình về tầm vóc của những công trình và thời gian thực hiện những công trình ấy. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.